Hello, xin chào các bạn và chào mừng các bạn quay trở lại với channel của mình là MonsterVN. Và hôm nay mình sẽ chơi Lucius tập tiếp theo. Ok, mình sẽ đi vào đây. Ui, sáng quá. Đây là bà giúp việc rồi. Agnes, she is minister of demon. Her cardinal sin could might be something that will get her killed. Tôi sẽ kiếm cái gì đó làm cho bà ấy phân tâm. Để làm cho bà ấy phân tâm thì mình sẽ cần một cái big tick. Lắc thế nhờ địch. Như hôm nay game lắc đấy nhờ. Mình nghĩ là mình sẽ phải xuống nhà bếp để mình lấy đồ ăn cho bà ấy. Ồ, the fuck. Cầm quân sĩ chạy khắp Sài Gòn. Có cái áo vú gì không? Từ từ đó mình phải cầm quân sĩ chứ. Đây rồi. Để tôi để mình thử cầm cái này quăng vào mặt bả nha. Không có áo vú à? Chán á. Có quân sĩ để có áo vú. Ông ơi, lấy cái quần xì này ông ơi. Chuột ơi, lấy quần xì ông chuột ơi. Mặc cho nó mát. Không à. Chào cô, lấy quần xì không? Lấy quần xì không? Phải quần xì này của cô không? Không à, không thôi, trả cô đi. Shut up. A few moments later. Mình đi lấy chai thuốc chuột này. Mình nhớ đường rồi. Ui. Đi. Xong rồi. Giật hết cả mình tưởng mình phát hiện. Ai đấy? Cái... Ok, thì bây giờ mình định dọn phòng nhưng mà mình đéo dọn nữa, điểm này tức vãi luôn. Đéo dọn nữa. Dọn cái đâu. Mình sẽ trốn một cái tủ lại thế. Đâu let us see you. Good mẹ mày đề. Trong một cái tủ, như cái tủ nào? Đây cái tủ. Đúng rồi. Mình sẽ phải đi qua cái ông bảo vệ này. Rồi sau đó dùng cái chiêu siêu nhân của mình. Thầy! Phải cái... Sao? Ông vẫn thấy mình? Mình thề với các bạn, nếu mà cái ông bảo vệ này mà mình giết được là mình giết chết con mẹ ông ơi. Cay vãi. Tôi giết ông mẹ ông. Cái đầu một cái hack game à? What the f... Cái what the f... Hey, sắp cái con. Cái game mẹ mình mà, cái game mà NPC có thể nhìn đằng sau, nhìn cả đằng trước, nhìn luôn bên trái, nhìn cả bên phải. Đi vào cái chỗ này được không? Cuối cùng, finally. Đấy, xong rồi mình vô đây mình lấy thuốc chuột. Xong rồi. A few moments later. Cay vậy đấy.
sẽ phải đổ thuốc chuột vào trong bánh mì. Chết. Xong rồi, cuối cùng cũng xong. Mẹ, cầu mong là lần sau mình sẽ giết được cái ông bảo vệ đấy. Mình muốn giết nó vài đái. Ổng cay ông ấy đấy. Ở đây do mình ngu. Hoặc canh rồi, đeo rồi. Ngấm của tỏi. Chết luôn. Oh, high five. Mind control. Yeah, học được chiêu mới. This is a clear case of poisoning, and I need to interview everyone in the house again. Who prepares the food around here now? I think it was Jovita. I can't imagine she would be capable of something like this. Oh my God! Why is this happening? It's for me to decide who is capable of what, Mr. Wagner. Would you consider vacating the house for a couple weeks until things calm down? We can't possibly do that, Mr. MacGuffin. This is our home. We want to set things right. The autopsy showed that she was poisoned. After questioning everyone in the house, it seemed nearly all of them had some reason to dislike her. Jovita, the Latina maid, was the one who brought food to her. But this wasn't enough to press charges. I had no evidence of tampering. Christmas was just around the corner, and I got an invite from Mr. Wagner to join them for dinner. I had my doubts about sharing a table with a possible murderer, but I had to know more. But before I had any chance to snoop around, something else happened. No witnesses, no evidence. Something that can happen only on some very specific circumstances. Right weather, right spot, and the right time. Mình đi suy nghĩ là tại sao đổ hết cả vào một lọ bánh mì, một rổ bánh mì mà chỉ có một đứa chết. How? I know we've had our difficulties this year, but don't let that ruin our Christmas. As a family, we have each other. We should remember our friends and our faithful employees we have lost. I'm not sure how you expect to win another term in the Senate with speeches like that. Dad. Alistair, could you bring another bottle of Burgundy, please? And on your way, could you turn on the Christmas lights? Certainly, sir. Ok, và đây là nhiệm vụ tiếp theo. Thì nhiệm vụ tiếp theo thì mình sẽ lấy cái này. Đây là một cái empty water bottle. Và hôm nay mình sẽ giết Alistair. Cái tên kiểu gì? Rồi tiếp theo mình sẽ ok thì mình sẽ đi đến đây, xong rồi đi vào. Ồ, cái ông này sẽ là cái người tiếp theo. Tại sao đấy phải là ông bảo vệ? Trời ơi, sao đấy phải là ông bảo vệ nhỉ? Brush the tree, I need the door. À đây à? Đây đúng không? Đây đúng không? Xong ông sẽ đi ra đúng không? Đi ra rồi. Mình sẽ đi ra luôn. Sau khi mà ông đi tới mình sẽ cắn.
boy, come here. Ông sau qua đây ông lụm cái chai nước và sau đó mình sẽ lem ông luôn. Rồi mà lem luôn. Ồ, có nghĩa là đổ nước đó để cho nó đóng băng cái lưng của ông. Xong rồi thằng này chết rồi. Nice. Chúng ta đã giết thêm được một người. Mr. Wagner, this is Wayne Preston from the Herald. I wonder if I could ask you some questions about the recent deaths at Dante Manor. This is a private line. How did you get this number? 5 deaths within a few months is quite a sensational story, Mr. Wagner. The public needs to know. Winter Hill Police Department. This is Senator Charles Wagner. Please put me through to Detective McGuffin. The press are closing in on this, Mr. McGuffin. I have an election coming up, and I can't let this get out of control. I sympathize with you, Mr. Wagner. These journalist types are like vultures around every sad case I get. They just love tragedies. But what can we do? It's a free country. I need to keep this out of the papers, Mr. McGuffin. We've had a run of bad luck. It's as simple as that. The stakes are high, and I'm under a lot of pressure to clear this up. The pressure is on both of us. Your mess is making the precinct look like a joke, and my superiors are not going to take it lightly. Yeah, well, you won't know the half of it unless you get this wrapped up. Is that a threat, Mr. Wagner? That's not something you want to find out. A couple of phone calls can do wonders. Detective McGuffin. A word with you, please. How did you get in here? You're working the case here at the Wagner estate. I'd like to ask a few questions about the series of unusual deaths that have occurred over the last few months. Now listen to me. You leave those people alone. They've had some bad luck as all. They're nice people, and they need space to get over their losses, okay? And if I find you anywhere near this house again, I'll run you in. You got it? I was almost ready to bring in the Latina maid. I was planning on searching her room, hoping to find a bottle of rat poison or a padlock. But suddenly, it was too late. Seems that Tom Wagner, brother of Charles, had an affair with 2 of the maids. I guess one of them found out and wasn't happy about it. Can't really figure out what they saw in that guy. I mean, he was mooching from his brother and doing God knows what in his dirty little film room. When we searched that room, it was a sick pervert's nest. I mean, they had a kid in that house. Little did I know about this kid.